Cá sấu không bao giờ xuất hiện trong giấc mơ của người đang yên ổn, nó chỉ tìm đến khi có một kẻ địch ẩn mình dưới lớp vỏ thân thiện, đang âm thầm rình rập bạn. 7 ngày tới là thời điểm quyết định, có người trúng lớn nhờ nhận ra kẻ địch kịp lúc, có người mất trắng vì phớt lờ giấc mơ. Phần lớn người nằm mơ thấy cá sấu đều đang rơi vào một trong 3 tình huống, có kẻ địch ẩn mình giả vờ thân thiện, nhưng thực chất đang âm mưu hại mình, đang sống trong một môi trường tiềm ẩn nguy hiểm dù chưa lộ ra ngoài, hoặc bản thân đang quá dễ dãi và mất cảnh giác trước người khác. Cá sấu tượng trưng cho kẻ địch ẩn mình dưới nước, nơi mắt thường không nhìn thấy được. Nếu cá sấu cắn bạn, đó là dấu hiệu của sự phản bội. Nếu nó ăn thịt ai đó, nghĩa là một đối thủ mạnh sắp xuất hiện. Nếu nó đuổi theo bạn, bạn đang chạy trốn khỏi một vấn đề mà lẽ ra phải đối mặt. Còn nếu nó lặng lẽ nằm dưới nước, thì mối nguy vẫn chưa lộ diện nhưng chắc chắn đang tồn tại. Hãy cùng đi qua từng trường hợp cụ thể để biết chính xác giấc mơ của bạn đang muốn cảnh báo điều gì. Nhóm 1. Kẻ địch ẩn mình trong công việc. Nếu trong giấc mơ bạn thấy cá sấu cắn vào tay, đó là tín hiệu công việc của bạn sắp bị phá hoại, một đối thủ đang xuất hiện, hoặc chính đồng nghiệp và đối tác đang có ý định lừa gạt bạn. Lời khuyên là hãy cẩn trọng với mọi hợp đồng, đừng vội tin những lời nói dễ dãi. Quý nhân trong trường hợp này thường là một người lớn tuổi trong công ty, và con số gắn liền với giấc mơ này là 61 và 03. Nếu cá sấu cắn vào chân, đây là dấu hiệu bạn đang bị cản bước, không thể tiến về phía trước, dù trong công việc hay trong tình cảm. Đừng bỏ cuộc, hãy tìm cách vượt qua rào cản đó, và bạn bè sẽ là người hỗ trợ bạn lúc này. Con số cần nhớ là 90. Khi cá sấu cắn thẳng vào người bạn, nghĩa là bạn sắp bị tấn công bất ngờ, kẻ địch đã lộ diện và buộc bạn phải đối mặt trực tiếp. Hãy giữ bình tĩnh, người thân sẽ là chỗ dựa cho bạn lúc này. Con số của trường hợp này là 99 và 11. Nếu trong mơ cá sấu chủ động tấn công dữ dội, đó là báo hiệu một khó khăn lớn khó lòng tránh khỏi, có thể là khủng hoảng trong công việc hoặc tình cảm. Đừng cố tự mình giải quyết, hãy tìm sự giúp đỡ từ quý nhân xung quanh. Con số ứng với giấc mơ này là 99 và 23. Còn nếu bạn mơ thấy cá sấu bò thẳng vào nhà mình, đây là điềm báo kẻ địch đã xâm nhập vào chính gia đình bạn, có thể một người thân hoặc bạn bè thân cận đang có ý xấu. Hãy cẩn trọng và đừng tiết lộ bí mật cho bất kỳ ai lúc này, người lớn tuổi trong gia đình sẽ là quý nhân của bạn. Con số cần nhớ là 22. Câu chuyện của chị Lan, 35 tuổi, sống ở Vĩnh Long, là một minh chứng rõ ràng cho nhóm giấc mơ này. Chị kể lại rằng, đêm đó chị mơ thấy một con cá sấu cắn vào tay mình, máu chảy đỏ cả mặt nước, chị giật mình tỉnh dậy giữa đêm với cảm giác lạnh sống lưng. Đúng một tuần sau, đối tác làm ăn bất ngờ hủy hợp đồng trị giá 300 triệu đồng mà không báo trước, đồng thời chị phát hiện một đồng nghiệp thân thiết đã nói xấu mình với sếp suốt thời gian qua. Thay vì suy sụp, chị Lan bình tĩnh tìm kiếm đối tác mới và chỉ sau 2 tuần, đã ký được hợp đồng trị giá 500 triệu đồng, còn người đồng nghiệp kia thì bị điều chuyển sang bộ phận khác. Con số 61 và 03 mà chị đánh theo giấc mơ hôm đó đã về chính xác. Một trường hợp khác là của anh Hùng, 42 tuổi, ở Cà Mau. Anh mơ thấy một con cá sấu bò vào tận trong nhà, lượn quanh giường ngủ của mình, khiến anh không dám nhúc nhích. Chỉ 3 ngày sau, anh phát hiện một người thân trong gia đình đã vay tiền của mình từ lâu, nhưng liên tục né tránh không trả, kéo theo một trận cãi vã lớn trong nhà. Anh Hùng đã bình tĩnh xử lý, đòi lại được đúng 100 triệu đồng, và mối quan hệ gia đình sau đó cũng được hàn gắn. Con số 22 anh đánh theo giấc mơ hôm ấy đã về chuẩn xác. Nhóm 2. Đối thủ mạnh trong tình cảm. Khi giấc mơ chuyển sang cảnh cá sấu ăn thịt một người khác, đó là điềm báo một đối thủ mạnh sắp xuất hiện, và bạn có nguy cơ thua cuộc, có thể là người thứ ba chen vào chuyện tình cảm, hoặc một đối thủ cạnh tranh trong công việc. Lời khuyên lúc này là nên rút lui thay vì đối đầu trực diện, bạn bè sẽ là người khuyên nhủ đúng lúc. Con số cần nhớ là 12. Nếu trong giấc mơ chính bạn là người bị cá sấu ăn thịt, đó là dấu hiệu bạn sắp nếm trải một thất bại lớn trước một đối thủ quá mạnh. Hãy học cách chấp nhận và tìm kiếm cơ hội mới, thay vì dằn vặt bản thân, người thân sẽ là chỗ dựa tinh thần cho bạn. Con số của trường hợp này là 26 và 62. Khi bạn mơ thấy mình đang bị cá sấu đuổi theo, đó là lời nhắc rằng bạn đang chạy trốn một vấn đề, có thể là một khoản nợ hoặc một trách nhiệm mà bạn cứ mãi né tránh. Đã đến lúc đối mặt thay vì tiếp tục lảng tránh, và lần này bạn sẽ phải tự mình giải quyết. Con số cần nhớ là 65 và 73. Còn nếu cảnh mơ là bạn bị cá sấu đuổi ngay dưới làn nước sâu, đây là tín hiệu bạn đang chạy trốn trong vô thức khỏi một vấn đề chưa lộ diện, nhưng chắc chắn sẽ sớm ập đến. Hãy chuẩn bị tinh thần từ bây giờ, đừng để đến lúc hoang mang mới xoay sở, quý nhân sẽ xuất hiện đúng lúc để giúp bạn.
Con số của giấc mơ này là 23 và 70. Chị Mai, 30 tuổi, ở Sóc Trăng, từng trải qua một giấc mơ ám ảnh khi thấy mình bị chính con cá sấu cắn xé. Cơn đau dữ dội đến mức chị bật khóc trong mơ. Đúng một tuần sau, công ty chị đang làm bất ngờ tuyên bố phá sản, chị mất việc trong sự hoang mang. Nhưng thay vì gục ngã, chị Mai đã tận dụng thời gian đó học thêm kỹ năng mới và chỉ sau 2 tháng đã tìm được công việc mới với mức lương cao hơn 20% so với trước. Con số 26 và 62 mà chị đánh theo giấc mơ đã trúng. Chú Minh, 48 tuổi, ở Bến Tre, lại mơ thấy mình bị một con cá sấu đuổi giết ngay dưới dòng nước, càng bơi càng không thể thoát ra được, mồ hôi vã ra như tắm khi tỉnh giấc. 3 ngày sau, chú phát hiện người yêu của mình đã có người khác, một cú sốc khiến chú đau lòng suốt cả tháng trời. Nhưng rồi chú Minh cũng dần vượt qua, tìm được một mối quan hệ mới, hạnh phúc và trọn vẹn hơn nhiều. Con số 23 và 70 đã về đúng như giấc mơ báo trước. Nhóm 3. Những tình huống cá sấu hiếm gặp. Nếu bạn mơ thấy một con cá sấu con nhỏ bé, đừng chủ quan, bởi đối thủ tuy nhỏ nhưng sẽ sớm lớn mạnh. Đây là dấu hiệu của một biến động nhỏ đang manh nha, trong công việc hoặc tình cảm, cần đề phòng ngay từ đầu. Người thân sẽ là người khuyên nhủ bạn đúng lúc, con số cần nhớ là 67. Khi giấc mơ là hình ảnh một con cá sấu mẹ đang mang thai, đó là điềm báo một đối thủ mạnh đang âm thầm chuẩn bị cho một cuộc đối đầu lớn hơn. Hãy chuẩn bị tinh thần thay vì hoang mang, quý nhân sẽ giúp bạn vượt qua giai đoạn biến động này. Con số của trường hợp này là 51. Nếu bạn thấy hai con cá sấu đang lao vào cắn xé nhau, đây là dấu hiệu một xung đột lớn sắp nổ ra xung quanh bạn, có thể là mâu thuẫn trong công việc hoặc gia đình. Tốt nhất nên tránh xa, đừng dại dột can thiệp vào chuyện của người khác. Con số cần nhớ là 88 và 99. Khi cá sấu trong giấc mơ chỉ nằm im ngủ yên, đó là lời nhắc rằng bạn đang thiếu động lực sống, công việc hay tình cảm đang trôi qua một cách vô định không mục tiêu. Đã đến lúc đặt cho mình một mục tiêu rõ ràng, thay vì để mọi thứ đến đâu hay đến đó, bạn bè sẽ là người khuyên bạn tỉnh táo lại. Con số của giấc mơ này là 18 và 24. Còn nếu trong mơ bạn nghe thấy cá sấu cất tiếng nói như người, đây là một điềm báo đặc biệt, cho thấy có ai đó đang dùng lời nói ngọt ngào để lừa gạt bạn, có thể trong công việc hoặc tình cảm. Hãy cẩn trọng với những gì người khác nói, đừng vội tin ngay. Con số cần nhớ là 96. Anh Tuấn, 39 tuổi, ở Kiên Giang, kể lại giấc mơ thấy hai con cá sấu lao vào cắn xé nhau, đến mức máu nhuộm đỏ cả mặt nước, khiến anh tỉnh giấc trong trạng thái hoang mang. Đúng một tuần sau, hai đồng nghiệp trong công ty anh xảy ra mâu thuẫn gay gắt, kéo theo cả phòng ban chia thành hai phe đối đầu nhau. Anh Tuấn nhớ lại giấc mơ và quyết định đứng ngoài cuộc, không can thiệp vào bất kỳ phe nào. Nhờ thái độ trung lập và khéo léo đó, chính anh lại được xếp để mắt và đề bạt lên vị trí quản lý mới. Con số 88 và 99 anh đánh theo giấc mơ đã về trúng. Chị Linh, 27 tuổi, ở Trà Vinh, có một giấc mơ khá kỳ lạ khi nghe thấy con cá sấu cất tiếng nói rõ ràng, coi chừng người thân. 3 ngày sau, chị phát hiện người bạn thân thiết nhất của mình đã mượn một khoản tiền lớn từ lâu, nhưng luôn tìm cách trốn tránh không trả. Chị Linh quyết định đòi lại được 50 triệu đồng và sau đó cắt đứt hẳn mối quan hệ để tránh rắc rối về sau. Con số 96 ngày hôm đó cũng đã ra chính xác. Nhóm 4. Cá sấu và môi trường nước. Nếu bạn mơ thấy một con cá sấu lặng lẽ nằm dưới làn nước sâu, đây là tín hiệu cho thấy nguy hiểm vẫn chưa lộ diện, nhưng chắc chắn sẽ sớm xuất hiện, có thể là một vấn đề âm thầm trong công việc hoặc tình cảm. Hãy chuẩn bị tâm lý từ bây giờ, quý nhân sẽ giúp bạn khi cần. Con số của giấc mơ này là 34 và 54. Khi cá sấu xuất hiện đang bơi trên một dòng sông, đó là dấu hiệu bạn sắp gặp khó khăn trong công việc, một biến động đang chờ phía trước. Đừng bỏ cuộc, hãy tìm cách vượt qua với sự hỗ trợ từ bạn bè. Con số cần nhớ là 13 và 46. Nếu trong mơ cá sấu bơi giữa biển khơi rộng lớn, đây là điềm báo một khó khăn lớn hơn, có thể là khủng hoảng thực sự trong công việc hoặc tình cảm. Đừng cố gồng mình tự giải quyết một mình, hãy tìm đến sự giúp đỡ từ quý nhân xung quanh. Con số của trường hợp này là 26 và 54. Còn nếu bạn mơ thấy cá sấu đã bò hẳn lên trên cạn, điều đó có nghĩa nguy hiểm không còn ẩn giấu nữa mà đã lộ rõ, buộc bạn phải đối mặt trực tiếp thay vì né tránh. Người thân sẽ là chỗ dựa vững chắc lúc này. Con số cần nhớ là 80. Anh Hải, 44 tuổi, ở Đồng Tháp, mơ thấy một con cá sấu nằm im dưới làn nước rồi từ từ bơi lại gần mình. Cảm giác đe dọa khiến anh không dám cử động. Đúng một tuần sau, công ty nơi anh đầu tư cổ phiếu bất ngờ dính tin đồn phá sản, giá cổ phiếu lao dốc mất 50% chỉ trong vài ngày. Nhớ lại giấc mơ,
Anh Hải quyết định bán tháo kịp thời trước khi giá giảm sâu hơn, nhờ vậy tránh được khoản lỗ lên đến 200 triệu đồng. Con số 34 và 54 anh đánh theo giấc mơ đã trúng. Chị Mai, 32 tuổi, ở An Giang, lại mơ thấy một con cá sấu bò hẳn lên cạn, rồi tiến thẳng vào nhà mình, cảnh tượng khiến chị giật mình tỉnh giấc giữa đêm. 3 ngày sau, chị phát hiện người yêu mình đã âm thầm quen một người khác suốt thời gian dài, một cú sốc khiến chị đau lòng không nguôi. Nhưng rồi thời gian đã giúp chị chữa lành, và chị tìm được một người mới thực sự trân trọng mình hơn. Con số 80 mà chị đánh theo giấc mơ đã ra đúng. Sau khi đã hiểu rõ giấc mơ của mình thuộc nhóm nào, điều tiếp theo bạn cần làm là chuẩn bị những vật phẩm phù hợp để chế ngự năng lượng của kẻ địch ẩn mình. Vật phẩm đầu tiên là một lưỡi dao đồng cổ tượng trưng cho sự sắc bén, giúp bạn phát hiện kẻ địch đang ẩn nấp quanh mình, nên đặt trên bàn làm việc hoặc trong kết sắt, với mũi dao hướng ra phía cửa. Muối biển nguyên chất, khoảng 1 kg, tượng trưng cho chính môi trường sống của cá sấu và có khả năng thanh lọc âm khí rất tốt. Bạn có thể pha 100 g muối với nước ấm để ngâm chân 15 phút mỗi tối trước khi ngủ. Một sợi bùa chỉ đỏ được buộc 7 nút sẽ bảo vệ bạn trong đúng 7 ngày khỏi năng lượng xấu, đeo ở cổ tay hoặc cổ chân, rồi tháo ra đốt vào ngày thứ 8. Tượng rùa đen đội bia là vật phẩm có khả năng khắc chế trực tiếp năng lượng cá sấu, bảo vệ bạn khỏi sự phản bội, nên đặt ở bàn làm việc hoặc phòng khách. Vòng tay đá mã não đen giúp bảo vệ bạn khỏi năng lượng độc hại và kẻ địch ẩn mình, nên đeo ở tay phải suốt cả ngày và chỉ tháo ra khi tắm. Một chiếc gương đồng cổ đường kính khoảng 15 cm, có tác dụng phản chiếu kẻ địch, giúp bạn nhìn rõ hơn ai đang thực sự có ý hại mình, nên treo ở cửa chính hoặc phòng khách, với mặt gương hướng ra ngoài. Nhang trầm hương rừng khi đốt lên sẽ giúp thanh lọc không gian sống, xua đi âm khí còn sót lại sau giấc mơ, nên đốt một cây mỗi tối trong 7 ngày liên tục, đặc biệt là ngay sau đêm bạn nằm mơ. Đá thạch anh tím có tác dụng tăng cường trực giác, giúp bạn nhạy bén hơn trong việc phát hiện kẻ địch quanh mình, có thể đeo ở tay trái hoặc đặt dưới gối khi ngủ. Và cuối cùng, một chiếc chuông gió với 9 ống sẽ giúp xua tan âm khí, đồng thời chiêu gọi tài lộc, nên treo ở cửa chính hoặc cửa sổ và mở cho gió thổi qua mỗi sáng. Tôi đã để sẵn đường dẫn đến các sản phẩm chính hãng ngay bên dưới phần mô tả video. Bạn có thể chọn loại phù hợp nhất với trường hợp giấc mơ của mình. Bên cạnh vật phẩm phong thủy, có 5 hành động cụ thể mà bạn có thể tự thực hiện ngay tại nhà để hóa giải năng lượng xấu sau giấc mơ. Trong vòng 24 giờ đầu tiên, hãy pha 100 g muối biển cùng 7 giọt dầu tràm vào nước ấm, rồi ngâm chân 15 phút trước khi đi ngủ, vì nước muối tượng trưng cho chính môi trường sống của cá sấu, còn dầu tràm có tác dụng xua đi âm khí còn vương lại. Trong 3 ngày tiếp theo, hãy viết tên của 3 người mà bạn đang nghi ngờ, có thể đang lừa dối mình ra một tờ giấy. Sau đó đốt tờ giấy đó ở nơi an toàn và nói to câu, ta đã phát hiện kẻ địch. Hành động này giúp đầu óc bạn tỉnh táo hơn để nhận diện ai đang thực sự có ý hại mình. Trong 5 đêm liên tiếp, hãy đặt một con dao đồng nhỏ, không cần mài bén, xuống dưới gối khi ngủ, vì dao đồng tượng trưng cho sự sắc bén, có khả năng cắt đứt năng lượng xấu từ cá sấu. Trong 7 ngày, hãy kiêng ăn thịt cá sấu cũng như các loại cá lớn như cá lóc hay cá trê để tránh vô tình nuôi dưỡng năng lượng cá sấu bên trong cơ thể mình. Và cũng trong 7 ngày đó, hãy ưu tiên mặc trang phục màu trắng hoặc xanh dương, bởi màu trắng tượng trưng cho sự trong sạch, còn xanh dương đại diện cho nước, chính là yếu tố khắc chế cá sấu. Nếu làm đúng và đủ các bước trên, dấu hiệu nhận biết là bạn sẽ không còn mơ thấy cá sấu nữa, đồng thời công việc và tình cảm sẽ dần ổn định trở lại, chỉ trong khoảng 3 đến 7 ngày. Song song với việc hóa giải, bạn cũng cần tránh một số điều để không khiến giấc mơ cá sấu lặp lại lần nữa. Đừng ăn thịt cá sấu hay các loại cá lớn, vì điều này vô tình nuôi dưỡng năng lượng xấu trong cơ thể. Đừng kể giấc mơ của mình cho quá 5 người nghe, bởi năng lượng xấu sẽ theo đó mà lan rộng ra. Tránh ngủ ở gần những nơi có nước như hồ cá hay bể cá trong nhà, vì đây chính là môi trường quen thuộc, khiến cá sấu dễ quay trở lại trong giấc mơ. Đừng chủ quan bỏ qua việc hóa giải, vì nếu không thực hiện, giấc mơ có thể lặp lại trong vòng 7 ngày tới. Hãy giữ cho không gian sống luôn sáng sủa và khô ráo, vì bóng tối và ẩm thấp chính là điều kiện lý tưởng mà cá sấu ưa thích. Hạn chế mặc quần áo màu đen hoặc đỏ trong giai đoạn này, vì hai màu sắc này có xu hướng thu hút năng lượng cá sấu. Và cuối cùng, đừng quá dễ dãi tin tưởng người khác một cách mù quáng, bởi kẻ địch luôn biết cách ẩn mình dưới lớp vỏ thân thiện nhất. Nhìn sâu hơn vào khía cạnh tâm lý, có 3 điều thú vị mà không phải ai cũng biết về giấc mơ cá sấu. Thứ nhất,
Những người thường xuyên mơ thấy cá sấu thực chất có trực giác rất tốt, nhưng lại đang cố tình lờ đi cảm giác bất an mà họ vẫn linh cảm được về một ai đó xung quanh mình. Thứ hai, hình ảnh cá sấu luôn gắn liền với nước, mà trong giấc mơ nước tượng trưng cho cảm xúc. Vì vậy cá sấu chính là hiện thân của một kẻ địch đang giả vờ thân thiện, nhưng thực chất đang âm thầm mưu tính điều gì đó gây hại cho bạn. Và thứ ba, khi bạn mơ thấy mình bị cá sấu đuổi theo, đó không đơn thuần là một cơn ác mộng ngẫu nhiên, mà là dấu hiệu cho thấy bạn đang chạy trốn khỏi một sự thật trong mối quan hệ nào đó mà bản thân chưa đủ can đảm để đối diện. Hiểu được 3 bí mật này, bạn sẽ nhìn rõ hơn về chính con người và hoàn cảnh của mình. Một điều quan trọng khác mà bạn cần ghi nhớ là ngay trong tuần bạn nằm mơ cũng ảnh hưởng đến thời điểm và mức độ ứng nghiệm của giấc mơ. Nếu bạn mơ vào Chủ nhật, không cần quá lo lắng vì giấc mơ thường không thành hiện thực. Mơ vào thứ Hai thì thường ứng nghiệm sau khoảng 10 đến 14 ngày. Mơ vào thứ Ba thường liên quan đến chuyện tình cảm, nhưng ít khi thành sự thật. Mơ vào thứ Tư có khả năng ứng nghiệm rất cao, nên chuẩn bị tinh thần kỹ càng. Mơ vào thứ Năm lại là dấu hiệu may mắn, tài lộc sắp đến. Mơ vào thứ Sáu thường báo hiệu một sự kiện tích cực cho cả gia đình. Còn nếu bạn mơ vào thứ Bảy, khả năng cao giấc mơ sẽ ứng nghiệm ngay trong ngày hôm sau. Hãy ghi nhớ chính xác ngày mình nằm mơ để biết được thời điểm cần chuẩn bị tâm lý và hóa giải phù hợp. Kết lại, nhớ kỹ một điều, cá sấu trong giấc mơ chính là hình ảnh của kẻ địch đang ẩn mình, có thể đang ở rất gần bạn mà bạn chưa nhận ra. Hãy thực hiện ngay 5 hành động hóa giải đã được chia sẻ và đừng quên để lại bình luận bên dưới video theo cú pháp. Cá sấu làm gì? Cảm xúc của bạn lúc đó ra sao? Và bạn đang nghi ngờ ai? Để nhận được mật mã mệnh số hoàn toàn miễn phí cùng những con số bổ sung dành riêng cho trường hợp của bạn. Đừng quên like, share và nhấn chuông đăng ký kênh Mật mã mệnh số để không bỏ lỡ những video giải mộng được cập nhật đều đặn hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.